Hãy thử tưởng tượng điều này. Ngay lúc này, khi bạn đang ngồi đây xem video này, đâu đó ngoài kia, một đứa trẻ đang bước những bước đầu tiên trong cuộc đời. Một người già đang nhắm mắt lần cuối. Một ngôi sao cách chúng ta hàng triệu năm ánh sáng đang nổ tung và tạo ra ánh sáng chói lòa. Tất cả những khoảnh khắc đó có còn tồn tại không? Câu trả lời của bạn và hầu hết mọi người sẽ nói, dĩ nhiên là không, chúng đã qua rồi. Nhưng có một lý thuyết được xây dựng không phải từ trí tưởng tượng, mà từ chính những phương trình vật lý nghiêm túc nhất từng được viết ra, cho rằng bạn đang nhầm. Theo lý thuyết đó, quá khứ không biến mất, tương lai không phải chờ để xảy ra. Mọi khoảnh khắc, từ buổi sáng bạn chào đời đến ngày bạn chưa từng biết, tất cả đều đang tồn tại cùng một lúc, cố định và vĩnh viễn. Chào mừng bạn đến với thuyết vũ trụ khối. Từ thuở bá, chúng ta được dạy rằng dòng thời gian giống như một dòng sông chảy. Nó chảy từ quá khứ, băng qua hiện tại, rồi đổ vào tương lai, như một dòng sông không bao giờ chảy ngược. Chúng ta cảm nhận điều đó trong từng hơi thở. Mỗi giây trôi qua là một giây mất đi mãi mãi. Ký ức là thứ duy nhất còn lại của quá khứ, và tương lai thì chưa tồn tại cho đến khi nó xảy ra. Đây được gọi là trực giác phổ quát của loài người về thời gian. Nhưng khoa học lại kể một câu chuyện khác. Vào năm 1905, một nhân viên văn phòng bằng sáng chế người Đức tên là Albert Einstein công bố một bài báo thay đổi mãi mãi cách chúng ta hiểu về vũ trụ, lý thuyết tương đối. Và trong lý thuyết đó ẩn chứa một sự thật đáng kinh ngạc. Thời gian không phải là một thứ tuyệt đối. Thời gian co lại khi bạn chuyển động nhanh. Bạn càng chuyển động nhanh thì thời gian càng trôi chậm lại so với người quan sát. Hai người quan sát ở hai trạng thái khác nhau sẽ không đồng ý về những gì đang xảy ra trong hiện tại. Đây không phải ảo giác, đây không phải sai số đo lường, đây là bản chất thật sự của thực tại. Và chính từ nền tảng đó, một câu hỏi khác nổi lên. Nếu hiện tại không phải là một thứ duy nhất và đồng nhất cho tất cả mọi người, thì bản chất của hiện tại là gì? Để hiểu vũ trụ khối, trước tiên chúng ta cần nói về không thời gian. Hãy nghĩ thế này. Bạn sống trong không gian 3 chiều, chiều dài, chiều rộng, chiều cao. Bạn có thể di chuyển qua lại trong 3 chiều đó. Nhưng Einstein và sau ông là nhà toán học Hermann Minkowski chỉ ra rằng thời gian không phải là thứ tách biệt với không gian. Thời gian là chiều thứ tư. Không phải theo nghĩa ẩn dụ, theo nghĩa vật lý, toán học, thật sự. Không gian và thời gian hợp thành một thực thể duy nhất, không thời gian. Và trong không thời gian đó, mọi sự kiện, mọi khoảnh khắc tại một vị trí nhất định được xác định bởi 4 tọa độ, ở đâu và khi nào. Bây giờ, hãy hình dung vũ trụ không phải là thứ đang xảy ra, mà là thứ đang tồn tại. Một khối, một tảng đá 4 chiều khổng lồ, trong đó mọi điểm thời gian đều hiện diện cùng lúc, giống như mọi điểm trong không gian đều hiện diện trong một tảng đá. Khi bạn cắt tảng đá theo một mặt phẳng, bạn thấy một lát cắt. Đó là thứ bạn gọi là hiện tại. Nhưng phần còn lại của tảng đá, phía sau và phía trước lát cắt đó vẫn tồn tại, chỉ là bạn không ở đó để nhìn thấy. Đó chính là vũ trụ khối, Block Universe, hay đôi khi còn gọi là thuyết vĩnh cửu, Eternalism. Trong vũ trụ khối, không có gì thực sự biến mất, không có gì thực sự chưa tồn tại. Quá khứ, hiện tại, tương lai, tất cả đều là những phần khác nhau của cùng một cấu trúc bất biến. Đây là nơi mọi thứ trở nên thực sự kỳ lạ và cũng ẩn chứa nhiều điều thú vị. Một trong những hệ quả lạ lùng nhất của thuyết tương đối là tính tương đối của đồng thời, Relativity of Simultaneity. Nghe có vẻ học thuật, nhưng hãy để tôi giải thích bằng một ví dụ cụ thể. Tưởng tượng bạn đứng trên một sân ga, một chuyến tàu lướt qua với tốc độ gần ánh sáng. Trên tàu, 2 tia sáng được bắn ra cùng lúc từ 2 đầu toa. Chúng đến giữa toa đúng một lúc. Với người trên tàu, 2 tia sáng đó xuất phát đồng thời. Nhưng với bạn đứng trên sân ga, vì tàu đang chuyển động, bạn nhìn thấy một tia đến trước, tia kia đến sau. Chúng không động thời. Cùng một sự kiện vật lý, 2 người quan sát, 2 kết luận hoàn toàn khác nhau về khi nào mọi thứ xảy ra. Và điều này có một hệ quả sâu xa hơn nhiều. Nếu bạn và một người bạn ở 2 trạng thái chuyển động khác nhau, thì hiện tại của bạn sẽ bao gồm những sự kiện khác nhau so với hiện tại của người bạn. Không phải vì đồng hồ của ai đó bị hỏng, mà vì cấu trúc của vũ trụ cho phép điều đó. Các nhà vật lý gọi đây là lát cắt hiện tại, simultaneity slide, và mỗi người quan sát có lát cắt riêng của mình
băng qua cấu trúc 4 chiều của vũ trụ. Và nếu hiện tại là khác nhau với mỗi người quan sát, thì liệu có một hiện tại thực sự, khách quan, duy nhất nào không? Trong vũ trụ khối, câu trả lời là không. Không có hiện tại đặc quyền. Chỉ có cấu trúc 4 chiều và những lát cắt khác nhau mà mỗi người trải nghiệm tùy theo hành trình của họ. Đây là câu hỏi mà nhiều người sẽ hỏi ngay khi nghe về vũ trụ khối. Nếu tương lai đã ở đó, nếu mọi thứ đều đã được khắc vào cấu trúc không thời gian, thì tôi có đang thực sự lựa chọn điều gì không? Đây không phải câu hỏi vô nghĩa. Đây là một trong những vấn đề triết học sâu sắc nhất mà vật lý hiện đại đặt ra. Một số nhà khoa học và triết học thẳng thắn trả lời, không, trong vũ trụ khối, ý chí tự do theo nghĩa thông thường không tồn tại. Mỗi quyết định bạn nghĩ là bạn đang đưa ra thực ra đã được xác định từ trước bởi chuỗi nhân quả trong không thời gian. Bạn cảm thấy bạn đang lựa chọn, nhưng cảm giác đó cũng là một phần của cấu trúc nhân quả đó. Đây là chủ nghĩa tất định determinism ở dạng khắc nghiệt nhất của nó. Nhưng câu chuyện chưa kết thúc ở đó. Vì có một thứ mà ngay cả vũ trụ khối cũng không giải quyết được, cơ học lượng tử. Ở cấp độ hạng nguyên tử, vũ trụ không hoạt động theo kiểu tất định. Các hạt không có vị trí và vận tốc xác định cho đến khi được đo. Kết quả của các thí nghiệm lượng tử là thực sự ngẫu nhiên, không phải vì chúng ta thiếu thông tin, mà vì bản chất vũ trụ khi ở cấp độ đó là xác suất. Và điều này tạo ra một mâu thuẫn thú vị. Thuyết tương đối, nền tảng của vũ trụ khối, và cơ học lượng tử là hai cột trụ của vật lý hiện đại. Nhưng chúng chưa thực sự ăn khớp được với nhau. Có lẽ tương lai không hoàn toàn được khắc lên, mà chỉ là một tập hợp xác suất đang chờ được hiện thực hóa. Có lẽ vũ trụ khối không phải là một khối cứng duy nhất, mà là một cây tác suất vô hạn, mỗi nhánh là một vũ trụ song song với những lựa chọn khác nhau. Đây là vùng mà khoa học hiện đại vẫn đang khám phá. Nếu vũ trụ khối là đúng, nếu quá khứ và tương lai đều tồn tại như nhau, thì tại sao chúng ta chỉ trải nghiệm cuộc sống theo một chiều? Tại sao chúng ta nhớ hôm qua nhưng không nhớ ngày mai? Đây là bí ẩn về mũi tên của thời gian. Và điều kỳ lạ là, ở cấp độ cơ bản nhất, hầu hết các phương trình vật lý đều đối xứng theo thời gian. Nghĩa là nếu bạn quay ngược một phản ứng vật lý cơ bản, nó vẫn hợp lệ về mặt vật lý. Nhưng trong thực tế, chúng ta không bao giờ thấy trứng tự gắn lại, không thấy khói tự chui trở lại vào điếu thuốc, không thấy sóng biển tự thu lại thành điểm xuất phát. Tại sao lại như vậy? Câu trả lời liên quan đến entropy, một đại lượng đo lường sự hỗn loạn, sự vô trật tự của hệ thống. Và theo định luật nhiệt động học thứ hai, entropy của vũ trụ luôn tăng, sự hỗn loạn luôn luôn tăng lên. Đó là lý do chúng ta cảm thấy quá khứ rất thật và đã qua, bởi vì trong bộ nhớ của chúng ta là những dấu vết entropy thấp từ trạng thái trước đó. Não bạn ghi lại quá khứ vì quá khứ đã để lại dấu vết vật lý, tương lai thì chưa để lại dấu vết nào như vậy trong bộ não. Nhưng trong vũ trụ khối, cả hai đều tồn tại. Sự phân biệt giữa nhớ và không nhớ chỉ là hệ quả của hướng entropy tăng, không phải bằng chứng rằng tương lai không tồn tại. Thật đáng kinh ngạc khi nghĩ rằng cảm giác thời gian đang chảy của bạn, thứ bạn tin là hiển nhiên nhất trong mọi trải nghiệm, thực ra có thể chỉ là ảo giác được tạo ra bởi entropy. Vậy cái chết có ý nghĩa gì trong vũ trụ khối? Đây là câu hỏi mà ít ai dám nói thẳng ra, nhưng ai cũng từng thầm nghĩ tới. Nếu mọi khoảnh khắc đều tồn tại vĩnh viễn trong cấu trụ không thời gian, thì người thân bạn đã mất, họ vẫn tồn tại ở đâu đó trong vũ trụ khối. Không phải theo nghĩa tâm linh, mà theo nghĩa vật lý học. Khoảnh khắc họ còn cười, còn nói, còn ôm bạn, khoảnh khắc đó không biến mất. Nó được khắc vào cấu trúc 4 chiều của thực tại, như một đoạn dây len trong tấm vải vũ trụ. Bạn, với tư cách một thực thể sống trong thời gian, chỉ đơn giản là không còn ở tọa độ thời gian đó nữa, nhưng tọa độ đó vẫn tồn tại. Điều này không xóa bỏ nỗi đau của sự mất mát, nhưng nó gợi ra một cách nhìn khác. Có lẽ cái chết không phải là sự xóa bỏ, mà chỉ đơn giản là tách rời. Chúng ta không đến cùng nhau ở những điểm thời gian đó nữa, nhưng những điểm thời gian đó không bao giờ ngừng tồn tại. Nhà vật lý Sean Carroll, một trong những người ủng hộ nhiệt thành nhất của vũ trụ khối, có lần nói rằng lý thuyết này mang lại cho ông một cảm giác kỳ lạ về sự bình thản.
không phải vì nó giải quyết mọi câu hỏi về ý nghĩa cuộc sống, mà vì nó nhắc nhở ông rằng mọi khoảnh khắc đẹp đẽ đều có tính vĩnh cửu của nó, không thể bị lấy đi, chỉ có thể bị bỏ lại phía sau. Vũ trụ khối không phải là khoa học viễn tưởng, nó là một diễn giải nghiêm túc, thực ra là diễn giải ưa thích của nhiều nhà vật lý lý thuyết về những gì các phương trình thuyết tương đối nói với chúng ta. Thuyết tương đối hẹp và thuyết tương đối rộng của Einstein được kiểm chứng hàng nghìn lần với độ chính xác đáng kinh ngạc, đều tự nhiên dẫn đến quan điểm vũ trụ khối khi bạn đọc chúng theo nghĩa đen. GPS của bạn hoạt động vì các kỹ sư phải tính đến sự giãn nở thời gian. Đồng hồ trên vệ tinh chạy nhanh hơn đồng hồ trên mặt đất, chính xác như điều Einstein đã dự đoán. Đây không phải lý thuyết học thuật xa vời, đây là vật lý được ứng dụng trong đời sống hàng ngày. Và trong toán học của không thời gian, quá khứ, hiện tại, tương lai đều là những tọa độ bình đẳng. Không có gì trong phương trình phân biệt tọa độ thời gian đang xảy ra với tọa độ thời gian đã xảy ra. Tuy nhiên, cần thành thật mà nói, đây vẫn là diễn giải, không phải sự thật đã được chứng minh. Có những quan điểm đối lập như thuyết hiện thời luận cho rằng chỉ có hiện tại là thực, hay thuyết phát triển khối cho rằng quá khứ và hiện tại tồn tại, nhưng tương lai thì chưa. Khoa học vẫn đang tranh luận, và đó là lý do mà chủ đề này vẫn rất hấp dẫn. Có một điều tuyệt đẹp mà ít người nhận ra, mỗi lần bạn nhìn lên bầu trời đêm, bạn đang nhìn thấy vũ trụ khối. Ánh sáng từ ngôi sao gần nhất với chúng ta, Proxima Centauri, mất hơn 4 năm để đến trái đất, nghĩa là bạn không thực sự đang nhìn thấy hiện tại của ngôi sao đó, bạn đang nhìn thấy nó như nó đã là ở thời điểm cách đây 4 năm trước. Những thiên hà xa nhất mà kính viễn vọng Hubble và James Webb từng chụp được là những thời điểm khi vũ trụ còn sơ khai, cách nay hơn 13 tỷ năm. Khi bạn nhìn xa hơn trong không gian, bạn cũng đang nhìn sâu hơn vào thời gian. Không gian và thời gian thực sự là một. Và có lẽ nếu vũ trụ khối là đúng, thì đâu đó trong cấu trúc 4 chiều của thực tại, ánh sáng từ những ngôi sao đó không hề biến mất. Nó vẫn đang chạy, vẫn đang tồn tại, ở một tọa độ không thời gian mà chúng ta không thể với tới. Vũ trụ khối đặt ra cho chúng ta một trong những câu hỏi sâu sắc nhất mà con người từng đối mặt. Chúng ta là những sinh vật đang di chuyển qua thời gian, như con cá trong dòng sông, cảm thấy nước chảy, cảm thấy mình đang tiến về phía trước. Hay chúng ta là những hoa văn cố định trong tấm thảm không thời gian. Mỗi khoảnh khắc của cuộc đời chúng ta đều đã và mãi mãi tồn tại, bất kể chúng ta có ở đó để trải nghiệm nó hay không. Không ai biết chắc câu trả lời, và đó là lý do khiến câu hỏi này vừa mang màu sắc kỳ bí, lại vừa kỳ diệu. Nhưng có một điều mà vũ trụ khối nhắc nhở chúng ta, dù bạn có tin vào nó hay không, mỗi khoảnh khắc đều có trọng lượng thật sự. Không phải vì nó sẽ kéo dài mãi mãi trong ký ức hay lịch sử, mà vì, theo một nghĩa nào đó, một nghĩa mà vật lý học đang dần xác nhận, nó sẽ luôn đã từng xảy ra. Khoảnh khắc bạn đang trải nghiệm ngay lúc này, với đúng những suy nghĩ và cảm xúc này, đang được khắc vào cấu trúc của thực tại. Không điều gì có thể xóa bỏ điều đó. Vũ trụ của chúng ta không chỉ là nơi mọi thứ xảy ra, vũ trụ của chúng ta là nơi mọi thứ tồn tại, mãi mãi. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình ngày hôm nay. Hẹn gặp lại bạn trong các video khám phá những tri thức tiếp theo về vũ trụ. Hãy để lại bình luận cho chủ đề ngày hôm nay và nhớ nhấn nút đăng ký theo dõi kênh Lược Sử Ngày Mai để cập nhật những video mới nhất nhé. Nếu bạn yêu thích nội dung của kênh và muốn ủng hộ tụi mình tiếp tục ra mắt những video chất lượng, đừng quên ghé thăm đường link Shopee của kênh để đặt hàng mà tụi mình đã để trong phần miêu tả của video này nhé. Hoặc bạn có thể donate cho kênh bằng cách quét mã trên màn hình. Để hoàn thành video này, tụi mình đã phải bỏ ra từ 10 đến 20 tiếng cho việc nghiên cứu, viết kịch bản, thu âm và dựng phim. Mỗi sự ủng hộ của bạn là một động lực to lớn để kênh tiếp tục phát triển và mang thêm các kiến thức bổ ích đến gần hơn với tất cả mọi người. Cảm ơn bạn đã xem video và hẹn gặp lại ở những video clip tiếp theo.